Hi, xin chào tất cả các bạn đã đến kênh của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu một bộ slime mình mới nhập về nha. Đây, slime rất là đã luôn. Nó rất là dẻo luôn ha. Nếu mà các bạn mua sẽ tặng được một cái RGB nha. Nó cũng hơi dính. Và ở trong đây cũng có hình con thú nữa, con Chan nha, Chan Doraemon. Đây. Bây giờ mình sẽ cái slime này thì giá 15k nha các bạn. Thấy slime này giá 15k. Và đến slime tiếp theo thôi. Và hũ đây là hũ slime tuyết nha. Slime tuyết này thì giá là 13k nha các bạn. Mình sẽ chơi cho các bạn coi luôn. Hãy chờ mình chút. Cũng hơi dính, nếu các bạn mua mình sẽ tặng up cho video này. Đây. Đây là slime tuyết nha các bạn. Ở trong đây có cốm nữa. Cốm này. Mình sẽ bấm nhỏ cho các bạn coi. Mình sẽ bấm nhỏ cho các bạn coi. Cái mờ không? Đây. Đây. Ở trên này không có cốm nữa các bạn. Và hũ này thì giá 13k nha. Hũ này thì giá 13k nha. Đây, hũ này giá 13k nha. Tiếp theo thôi. Hũ này giá 15k, hũ này là hũ slime lỏng hay sao? Có tiền tuyến, trên này có tiền tuyến. Đúng rồi, slime này slime lỏng. Các bạn, mình chơi thử cho các bạn coi. Wow, đã luôn. Có shop nữa nha. Một điều nó hơi dính. Nếu các bạn mua mình sẽ tặng cho các bạn RGB nha. Nếu mà các bạn mua mình sẽ tặng cho các bạn RGB các bạn chơi. Hũ này giá 15k đây. Giá là 15k nha. Hũ này 15k rất là đầy luôn, các bạn cho rạch rít luôn. Một điều nó cũng dính. Mà nếu các bạn mua đây mình sẽ tặng cho các bạn luôn. Và hũ này đã ở giá xong, tới phiên tiếp theo thôi. Mình có mấy nhiên lẻ nữa nha. Ở đây hũ này giá 15k. Hũ này giá 15k nha các bạn. Hũ này cũng giống y hũ đó thôi nha. Mà cái này lỏng hơn. Và đó hũ slime tiếp theo. Slime này là slime tuyết. Slime tuyết nha các bạn. Hũ này thì giá 15k. Hũ này giá 13k. Hũ này giá 13k nha các bạn. Hũ tiếp theo. Hũ này là hũ slime cốm nha. Cũng là tuyết luôn. Đó, hũ này thì giá 13k. Sao đó? Mình nhầm rồi sao? Hũ này mình nhầm rồi, giá 13k nha các bạn. Hũ này giá 15k. Nó dành biết thôi. Hũ slime tuyết tiếp theo. Đây, cái này sẽ slime tuyết không? Đúng rồi. Slime tuyết này giá 15k nha các bạn. Đây, giá 15k. Cái này rất là mềm luôn. Nhớ muội mình nha, nếu các bạn muốn mua thì để ở dưới thơm cho mình biết nha. Phần mô tả cho mình biết. Hũ tiếp theo là 15k. Cái này là slime soda nha, lỏng, rất là lỏng luôn rồi.
Giá 15k nha các bạn, nhớ mua cho mình nha. Các bạn mua hồi lại dưới phần mô tả cho mình biết. Mình để số điện thoại dưới đó luôn. Slime tiếp theo. Slime này thì có cốm này, tuyết nữa nha. Đấy. Chơi rất là đã rồi, để mình lấy ra chơi cho các bạn coi. Đấy. Slime mũ này là cái này nè. Slime này giống như là slime bông gòn thôi các bạn ơi, nhìn nè. Dầu slime này có cốm nữa nha. Slime này giá 15k. Rồi slime tiếp theo, slime này giá 13k đây. Slime này là slime tuyết luôn, 13k. Cổ này hổ cũng là 13k nè, slime lỏng nè. Đó. Slime lỏng nha. Giống như là nước kia thôi các bạn, mà phải nước luôn nha. Đây mình hơi dính một chút, tại vì mình chơi slime á. Hồ tiếp theo này. Hồ tiếp theo này giá thì 20k nha các bạn. Rất là nhiều luôn, đầy chèn luôn. Còn có cốm trắng, cốm và tiên tuyến nữa, để mình vẽ giỏi cho các bạn coi nha. Đó, các bạn có thấy không? Đó, rất là đẹp phải không? Rất là đẹp luôn, mình rất là thích em này. Em này giá 20k nha. Đó. Giờ mình sẽ lấy em tiếp theo là wow, đây slime này cũng giá 20k đấy nha các bạn. Slime này rất là đẹp luôn, có cớ màu hồng nè, rồi có tuyến tuyến lấp lánh nè, và đây tuyết nha. Giá 20k nha các bạn. Slime tuyết luôn, giá 20k luôn. Đây slime tuyết đã có cham nữa nha, cham đây. Cham này là cham nhỏ này, cham chích nhẵn nha. Và có hình cham trong đây, cham ngôi sao trong đây nữa. Rất đẹp phải không? Mình kéo ra này. Các bạn chơi đã luôn. Oh my god, đây rồi. Đây. Đó, rất là thơm. Rất là thơm, mùi sữa luôn, mùi sữa tắm luôn. Đây, các bạn nhìn đó. Rất là đẹp luôn phải không? Rất là sợi luôn. Và mình sẽ bán giá slime rỉ nha. Gọi là giá 20k, giá 20k nha các bạn. Và nó slime nguyên lý thôi nào. Đây là slime nguyên lý. Lấy cho các bạn coi. Đây là slime nguyên lý đây. Slime nguyên lý này thì giá 5k nha các bạn. Giá 5k. Mình biến lẻ rất là dễ luôn. Có trên đó nha. Slime này giá 5k luôn. Slime này giá 5k luôn. Slime này cũng giá 5k luôn các bạn ơi. Slime này là nhiều hơn, giá 7k. Slime này là giá 5k. Có một cái 7 vào, có nhiều cái 5 đó. Và còn bây giờ mình sẽ báo giá với C luôn nha các bạn. Để mình sẽ cắt slime vô và báo giá với C luôn. Đây mình cho mình sẽ báo giá với C nha. Cho mình để mình lấy nha. Và đây là bộ của mình. Đó. Cái này thì mình mua hàng, tất cả này là mình mua hàng của tiệm shop kênh trên của Su Phạm Maslam á. Cái này là mua 20k hết luôn, mà nhà mình bán lại 15 thôi. Ở độ giá của bạn ấy bán sao mình cũng bán vậy luôn nha. Chứ mình không có đổ mẹ biến chỉ mình bán mắc luôn nha, không có đâu nha các bạn. Các bạn đừng hiểu lầm gì nha. Và mình sẽ báo giá Gucci. Đây là shop quá trời luôn. Giá 15k nha, các bạn chưa thả thích luôn. Son môi này thì giá 89k nha. Đây, mình sẽ mở ra. Nếu các bạn mua hết kèm thêm cái hộp này nữa nha. Đây.
Son môi này không trơn, son môi này cũng không trơn nha các bạn, có khi nó trơn nữa. Hỏi bác sĩ thi, bác sĩ này giá 5k nha. Đây là kem, nhìn nó không có chạm răng đâu. Bánh slam người già đây, mình nhớ rất là chạm răng luôn, biết không? Mình ấy giải cho bạn, ấy giỏi cho các bạn coi nha. Đó. Và các bạn mua cái này giá 17k đó, các bạn mua kèm theo bánh kem dông nha. Giá này người ta thì bán 45k và cho bán 35k thôi nha. Nó cũng rất là chạm răng ha. Và nếu đây là Slam mini này, nếu mà các bạn mua bộ như vậy thì giá 12k nha. Nhưng riêng lẻ mình cũng có bán nữa. Và Slam đây, và Gucci. Gucci mini đây, Gucci mini này, nếu các bạn mua như vậy thì giá 3k nha. Thì không có chặt tăng giá đâu. Và mình sẽ cũng giới thiệu một bộ trò chơi của con trai á, trò chơi này là trò chơi người gáp. Để lát nữa mình sẽ đấu giá người gáp sau nha. Bây giờ mình sẽ tắt video. Rồi bye các bạn, bye. Nhớ đăng ký, subscribe, chia sẻ bạn bè nha. Nhớ đăng ký giùm mình, nếu mà các bạn mua thì các bạn để phần mô tả cho mình biết, mình sẽ để số điện thoại ở dưới đó cho các bạn luôn. Bây giờ mình sẽ bye, mình sẽ đăng video thứ cho các bạn nha, bye.